Land Cruiser Prado sản xuất 2021 mang model phong dáng mới vậy. Một chiếc xe mang nước sơn là màu xanh dương và nội thất ghế da màu kem rất đẹp đang có mặt tại cửa hàng Hà Nội Car. Và với mức giá bán của cửa hàng đang chào bán là hơn 2 tỷ 6 cho chiếc xe Land Cruiser Prado mang model phong dáng mới nha. Với form mới này thì sẽ được trang bị radar tại vị trí logo này nha chị. Xe trang bị đầy đủ là phanh khoảng cách, cảnh báo trịch lan, camera 360, cảm biến trước sau đều có. Hệ thống đèn bi là đèn bi LED rồi chị ạ. Một chiếc xe rất đẹp, mang nước sơn là màu xanh dương cũng rất là độc đáo nha chị. Và cũng tương đối là hiếm trên thị trường luôn. Anh chị mình đang yêu thích màu xanh dương này hoặc là hợp với mệnh của màu xanh dương thì cân đối chiếc xe Prado này bên em. Một mẫu xe 7 chỗ gầm cao, sang trọng, cao cấp đến từ thương hiệu của Toyota nha. Là một chiếc xe được nhập khẩu nguyên chiếc từ Nhật Bản với chất lượng hàng đầu. Về công nghệ an toàn của một chiếc xe Prado form mới này thì đã an toàn hơn rất nhiều nha chị. Trang bị rất là nhiều tính năng option, hỗ trợ lái rất là hay. Sẽ khác so với phiên bản của Prado 2021 form cũ. Với form cũ thì một chiếc xe dù là hơn 2 tỷ đồng nhưng mà vẫn không được trang bị cho mình là đề nổ start top nha. Còn với phiên bản mới này thì đã được trang bị đề nổ start top rinh theo xe nha chị. Đó, option này là rinh theo xe. Còn với phiên bản trước đấy thì gần như là một món đồ rất là xa xỉ trên chiếc Prado này. Nội thất ghế da màu kem, cửa hàng mới lấy về thôi là cửa hàng vẫn chưa cho vệ sinh ghế nha chị. Nên là anh chị mình xem đỡ một chiếc xe mới vừa lấy về, một chiếc xe mộc nha. Lót sàn được chủ xe trang bị rất đẹp nha. Cái lót sàn, bộ thảm sàn này rất cao cấp và nhìn rất đẹp mắt luôn. Đây là vô lăng của Prado form mới. Trên vô lăng được trang bị đầy đủ là phanh khoảng cách, giữ làn cũng như là cảnh báo trịch làn được trang bị đầy đủ rồi. Xe lăn bánh chuẩn là 80.000 hả chị? 80.000 km, 80.000 km và bảo dưỡng toàn bộ trong hãng nha. Màn hình giải trí, camera 360 độ rinh theo xe, điều hòa 2 vùng độc lập. Phía dưới là các chế độ như là khởi hành từ vị trí số 2 nè, khóa cầu, điều chỉnh về 2 cầu nhanh, 2 cầu chậm, tắt bật cân bằng điện tử. Cũng như là vị trí này là vị trí rất quen thuộc nha chị. Đó là làm mát ghế cũng như là sưởi ghế được trang bị trên xe. Với Prado này thì sẽ được trang bị cho mình là một cái hộc lạnh bên phía dưới nha chị. Hộc lạnh rất lớn. Form dáng tổng thể của chiếc xe Prado này thì cũng sẽ không khác gì nhiều so với cái form trước đấy. Tuy nhiên thì với form mới sẽ được trang bị đầy đủ các tính năng, các option an toàn cao cấp hơn so với form trước. Nội thất ghế da màu kem. Xe lăn bánh chuẩn 80.000 km và bảo dưỡng toàn bộ trong hãng nha anh chị. Đó là về mặt chất lượng chiếc xe, anh chị mình yên tâm tuyệt đối. Và với chiếc xe này thì mới vừa lấy về thôi, cửa hàng cũng chưa cho vệ sinh gì cả. Nhưng mà nhìn tổng quát chiếc xe thì gần như là cũng rất là hoàn hảo anh chị. Sơn si bên ngoài xe thì gần như là theo quan sát đánh giá của em Nam thì vẫn chưa tìm thấy vết xước trên xe giờ. Chủ phải nói đi rất là kỹ. Form dáng rất lực và rất là bệ vệ luôn. Đèn hậu đặc trưng của những chiếc xe Prado. Mâm bánh còn rất mới gì. Ở một điểm duy nhất em có thấy là vấn đề phần ngoại thất, đó là cái phần vị trí bị móp tại vị trí cánh bên phụ phía sau nha. Hơi bị móp nhẹ thôi. Còn toàn bộ xe thì gần như là không một vết xước. Thì chiếc xe này thì dự kiến thì cửa hàng cũng sẽ cho vệ sinh rất là nhanh thôi. Em sẽ kiểm tra bên trong khoang cốp cho chị mình xem. Thông thường thì những chiếc xe Land Cruiser Prado, cái phần nhựa này nó rất là dễ bị chày gì. Thì anh chị mình đi để những cái đồ vật nặng nhiều thì rất là dễ bị xước cái phần nhựa vị trí này. Tuy nhiên chiếc xe này thì chủ đi rất là giữ gìn nha anh chị. Chất liệu là nội thất ghế màu kem cũng như là các chi tiết nhựa màu kem rất là dễ bị dơ, nhưng mà chiếc xe này phải nói rất là sạch và chủ đi rất là giữ gìn. Trang bị đầy đủ là bộ lót sàn cao cấp rồi nha chị. Lót sàn rất là xịn luôn. Màu này là màu nâu cam nha. Màu nâu cam rất đẹp. Bên trong xe thì cửa hàng vẫn chưa vệ sinh gì cả nha. Thì chắc chắn rồi, sau clip này thì em Nam sẽ cho tiến hành dọn toàn bộ lại xe. Và khi xe bàn giao đến tay chị khách hàng mình là một chiếc xe đẹp long lanh nha. Land Cruiser Prado sản xuất 2021, mang nước sơn là màu xanh rêu, màu xanh dương và nội thất ghế da màu kem. Lăn bánh chuẩn 8 vạn km. Và đây là chiếc xe form mới của Prado chị. Cửa hàng đang chào bán với mức giá là trên 2 tỷ 6 một chút xíu thôi. Giá thì vẫn còn thương lượng nha. Anh chị quan tâm xe thì liên hệ em Nam trực tiếp. Xuyên